Hi, Assalamualaikum, Barada Khokharo, Man Khele Horstanum Ki Imruz Katishimo Gapmizina. Kang Sin Jab Hotan, Compton Tingy. And today I will be sharing with you guys just a little bit about how God called me to the mission field and what I've been up to for the past year or so. Trong đợt 10 phút hả? Hay là sao? Okay, 15 minutes. Yeah, Okay. So just really quick about how God called me. Tôi xin làm chứng ngắn đó là Chúa đã kêu gọi tôi như thế nào. So my name Evangeline means someone who shares the good news. Tên của tôi đó là Evangeline, có nghĩa là người chia sẻ tin mừng, hay là người giáo sĩ, hay là người đi truyền giáo. And Ting A means God's will. Và tên Thiên Ý có nghĩa là ý muốn của Đức Chúa Trời, đúng không? Thiên, Ý. So those two names combined have really shaped my calling. Và hai cái tên đó, khi Thiên và Ý nhập chung lại với nhau, nó giống như là nó định hình cho cái sự kêu gọi của Chúa trên đời sống của tôi. So me and my family, we went to a CMA Vietnamese church for most of my life. And in 2011, we had a missionary couple come and speak at our church. Gia đình của chúng tôi đi nhóm lại trong hội thánh của giáo hạt, hội thánh Tin Lành Việt Nam, và tôi có một cái gia đình giáo sĩ năm 2011 đến thăm viếng hội thánh. And this missionary lady, her name was Miss Charlotte Stemple. And after she spoke, I went up to her after the service and I asked her, so I was 12 years old at this time, and I asked her, Miss Charlotte, how did you know that God, how did you hear his voice so clearly that you obeyed and you left everything behind to go to Vietnam? Và cái cô giáo sĩ tên là Charlotte, cổ sau cái giờ chia sẻ của cổ và tôi đến, tôi hỏi cổ rằng lúc đó tôi 11 tuổi, 12 tuổi. Tôi đến và hỏi cô rằng làm sao cô có thể biết rằng Chúa kêu gọi cô để đi truyền giáo ở tại Việt Nam, in Việt Nam, và cô có thể biết được cái sự kêu gọi đó rất là rõ ràng như vậy. And I don't remember what she said. I remember the conversation happening, but then 2 summers ago, before my senior year of college. Và tôi không có nhớ cái chi tiết của cái cuộc trò chuyện đó, nhưng mà tôi nhớ rằng cái sự kêu gọi của Chúa diễn ra cho tôi khoảng chừng 2 cái mùa hè trước khi tôi tốt nghiệp college. My mom, she found a book that Miss Charlotte had wrote, and on the inside of the book, she wrote me a little note. Và mẹ tôi tìm được một cái cuốn sách của cái cô Charlotte này, cổ viết cuốn sách đó, và trong cuốn sách đó cổ tặng cho mẹ tôi For our family. Cho cả gia đình luôn, và cho Thiên Ý, và trong Thiên Ý, trong cái cuốn sách đó có một cái note ghi riêng cho Thiên Ý. And it said, "May God lead you all your life, and may you clearly hear His kêu gọi." Và cái note đó ghi rằng đó là nguyện xin Chúa dẫn dắt con, dẫn dắt em, và xin Chúa cho em nghe được tiếng kêu gọi của Chúa rõ ràng. And kêu gọi was the only word in that little note that was in Vietnamese. And that was what I had talked to her about when I was 12. Và cái chữ kêu gọi là cái chữ duy nhất tiếng Việt ở trong cái note đó. Tất cả những chữ còn lại tất nhiên là tiếng Anh, và đó là cái từ hay là cái ý niệm của tôi khi tôi nhớ đến cái lần mà tôi gặp cô năm tôi 12 tuổi. So it kind of just went from there. There is a program at my college that sends out graduates to the unreached people groups. Và trong một cái chương trình của cái trường đại học của tôi, có một cái chương trình gọi là cầu nguyện sai phái, các sinh viên trở thành giáo sĩ, đi ra với những cái cánh đồng, những cái nơi mà phúc âm của Chúa chưa được rao ra, unreached people. And when I fully realized God is calling me to go, it was really cool to look back and see how faithful
the Lord has been throughout my life because I talked to her October 2011. By the time I left for the field, it was October 2021. So 10 years exactly from the time I talked to her. Yeah. Rough ideas. Tôi cảm ơn Chúa bởi vì tôi biết cái sự kêu gọi của Chúa. Tôi cũng tin rằng Chúa, cái sự sắp đặt của Chúa. Trong khi tôi gặp cô tháng 10 năm 2011 và khi Chúa kêu gọi tôi đi ra cánh đồng truyền giáo thì đó là tháng 10 năm 2021 và tôi biết rằng đó là cái giai đoạn 10 năm mà Chúa chuẩn bị cho tôi. Yeah, so that's just a little bit about how I got over to Tajikistan. The pictures on the screen, the one on the left is me my first day in country, and the one on the right is me a year later. Yeah. Trên màn hình của chúng ta đó là cái hình ảnh của tôi. Cái nào là lần đầu tiên tới? This one? Yeah. Okay. Và đây là cái lần đầu tiên tôi đến đất nước Tajikistan và sau đó 1 năm. Yeah. And also I'm sharing right now, and I can use the word Tajikistan, but in general it's Central Asia because it is a closed country. It's 99% Muslim. So. Yeah. I got it. Cho nên tôi có thể chia sẻ đây là một cái quốc gia ở Trung Á, Central Asia, bởi vì nó là quốc gia Hồi giáo, cho nên tôi sẽ hạn chế cái việc nói tên của cái đất nước đó. Yeah. So I'll just share a little bit about what my life looks here through some pictures. My first year in country is strictly devoted to language, 40 hours a week. Yeah. Tôi dành cái thời gian, cái năm đầu tiên của tôi hầu hết đó là cái thời gian học tiếng, và học cái tiếng đó tôi tập trung cái thời gian của mình. How many hours? 40 hours. 40 hours like full time, right? 40 tiếng đồng hồ một tuần lễ như vậy để mà học cái ngôn ngữ của cái đất nước này. And that sounds like a lot, and it is a lot, but it's super important for us because if you don't know the language, you can't speak to their heart. Yeah. Và nó có thể là mình thấy rất là nhiều thời giờ nhưng mà nó là đáng, bởi vì đó là một cái điều quan trọng cho một người muốn tiếp cận với lại cái dân tộc đó thì phải biết cái tiếng của cái dân tộc đó. Yeah, so I live in the city of Dushanbe, but most of Tajikistan is very mountainous. I think it's like 90% is covered with mountains. So these are just some pictures of camping and what it looks like. Yeah, tôi ở thành phố, ở cái capital của cái đất nước này, nhưng mà hầu hết dân ở đây đó là 90% dân số thì sống ở những cái vùng đồi núi, cho nên chúng ta thấy rất là thiên nhiên, rất là nhiều đồi núi ở cái đất nước này. Yeah. And my team, we have a team made up of expats, so foreigners, and also of local people. Yeah. Và cái nhóm của chúng tôi có cả người nước ngoài, cũng một số người local, người địa phương ở tại nơi đó. Yeah, and they every week will go out into the villages, and we have something called DBS, which is Discovery Bible Study, and we also help with community development. So depending on the village, whether they need a new school or new roads, we try and help them with that while also combining it with Discovery Bible Studies. Yeah. Và group của chúng tôi, nhóm của chúng tôi mỗi tuần như vậy đi ra, và chúng tôi có một cái chương trình gọi là CBS, khám phá kinh thánh. Chúng tôi đi ra đến với những cái làng, những cái cộng đồng, và ở tại nơi đó chúng tôi giúp đỡ cho họ từ cái công việc cộng đồng. Ví dụ họ cần giúp đỡ xây dựng gì đó, đường xá hay gì đó, thì chúng tôi giúp đỡ họ, và cộng thêm với cái việc chúng tôi học kinh thánh với họ. And here's a picture of me and my team. That's not all of my team. I couldn't upload the picture of my entire team. But our team is made up of, so on the expat side, we have 4 couples and 5 singles. Yeah. Và trong cái nhóm của chúng tôi có đông hơn cái hình này, nhưng mà vì
lý do tôi không có show hết đó, họ có 4 cặp vợ chồng người nước ngoài và 5 single, 5 người độc thân, và trong đó có tôi. Yeah. This picture on the left was from Thanksgiving last year. Yeah. So my first month still in country. Yeah. Và cái hình bên phải trên màn hình đó là hình của tôi mùa tạ ơn vừa rồi. Yeah. Last Thanksgiving. So last year, 2021. Oh yeah, năm ngoái. Yeah, 21. Yeah, so it's really cool how integrated and in the community, the local community that I have the privilege of being in. Yeah, và chúng tôi sống chung với nhau trong một cái gia đình, trong một cái house, ở trong một cái cộng đồng, và tôi cảm thấy được vinh dự được sống chung với cái gia đình đó. Yeah. I live with a host family, so I've been at this house since I got there. Yeah, và tôi được sống với cái gia đình của người địa phương ở tại nơi đó từ khi tôi đến cái đất nước này, và tôi thấy đó là một cái đặc ân. And the two pictures on the left, the one on the top is a picture with me with one of my teachers at her wedding. Yeah. Cái hình phía trên tôi đứng với một cái cô dạy ngôn ngữ cho tôi, dạy tiếng cho tôi. And the one on the bottom is me with two of my teachers at the language school. Yeah. Và phía dưới là tôi ngồi giữa với lại 2 cái cô cũng dạy tiếng cho tôi ở cái trường dạy tiếng, dạy ngoại ngữ. Yeah. And I'm super thankful for these relationships. So at the height of my language learning, I was meeting with 4 different teachers. So it was really fun to just learn language, like that was my job, and also learning about their lives. And those ladies are Muslims. Yeah. Và tôi rất là cảm ơn Chúa bởi vì được tiếp xúc với những cái cô giáo như thế này, là những người dạy tiếng cho tôi, nhưng mà tôi cũng có dịp để mà trò chuyện với họ, để chia sẻ với họ, học với họ về cái cuộc sống, về cái văn hóa của họ tại nơi đó. Tất cả họ là những người Hồi giáo. And so on the bottom picture, the one sitting on the left of me, her name is Zamira, and she's a really sweet lady, and she was my first teacher when I got there, and I still meet with her even though I'm not at the language school anymore. Yeah. Và cái cô ngồi ở dưới phía bên tay trái, là cái cô giáo đầu tiên dạy tiếng cho tôi, và cô rất là dễ thương, rất là dễ mến, và cô dạy cho tôi rất là nhiều điều. And recently, so relationships between men and women in this part of the world it's really not great, abusive, and there's just not respect for women. Yeah. Và đây là cái nơi mà cái mối quan hệ giữa phụ nữ và đàn ông nó có thể nó khác với nhiều nơi, có nghĩa là người phụ nữ bị áp bức, bị chèn ép rất là nhiều, và có rất là nhiều người chị em phụ nữ ở trong cái tình trạng như vậy. So I've been really praying a lot for Zamira and just breakthrough in her marriage, and she told me like 2 weeks ago that she finally confronted her husband about his treatment of her, and he actually listened to her. So it was really a big praise. Yeah. Cho nên tôi cầu nguyện cho cái cô đó và chia sẻ với cô, và cảm ơn Chúa cách đây 2 tuần thì cô đã đối diện với chồng của mình, nói với chồng của mình về cái sự đối xử của ông chồng đối với cô, và đây là lần đầu tiên ông chồng cô lắng nghe cô, cho nên đó là một cái điều rất là tạ ơn Chúa đã diễn ra như vậy. Yeah, so if you guys could also be praying for, specifically for Zamira, but also in general relationships between husbands and wives, that would be awesome. Yeah, chúng ta cầu nguyện, xin Hội Thánh cũng nhớ đến những người vợ ở tại đây, đặc biệt cô này, what's her name? Zamira. Zamir, yeah, cô Zamir, cho hôn nhân của cô, cho cái mối quan hệ trong gia đình của cô, cũng như những cái người chị em phụ nữ có gia đình ở tại cái đất nước này. And the picture on the right, the lady on the far right, her name is Saida, and she's one of the kindest and most godly women that you will ever meet. Yeah, the red one, the red. The right, yeah. Và cái cô phía bên
góc kia đó là cái cô rất là thân thiện, cũng như rất là dễ thương, và tôi cũng có dịp có cái mối quan hệ tốt với cô đó. Yes, she is one of our national partners that we work with, and here is a picture of me and my teammates visiting her home, and she has 4 children, only 3 of them are pictured here. Yeah. Và cô cũng ở trong cái group của chúng tôi là người địa phương, và chúng tôi có dịp đến thăm gia đình của cô. Cô có 4 người con gái, 4 daughters. 3 daughters. One son. She's not yeah. Nhưng mà những người con đó không có trong hình. Yeah. She became so her story that I'll try to condense. She became a believer when she was 16 through some Korean missionaries, and when she met her now husband, who is also a believer, both of her family, the wife's side and the husband's side, they were both like, you cannot marry each other. Yeah. You have to marry a Muslim. Yeah. Cô kể là cái câu chuyện của cô, cuộc đời của cô đó là khi cô 16 tuổi cô tin Chúa, và rồi sau đó cô qua một vị giáo sĩ người Hàn Quốc, và cô sau đó lập gia đình. Thì cái gia đình, cái người chồng hiện tại của cô cũng là Cơ đốc nhân, nhưng mà khi mà lập gia đình đó thì gia đình của hai bên không có muốn kết hôn với nhau, bởi vì cái gia đình của cô đó muốn cô lấy người Hồi giáo. But obviously they did get married, and it's just really amazing to see how God has blessed this family and blessed just believers. So if you all could also pray, because she is first generation believer and her children are now second generation. So praying for the generations of believers that are coming out of this country. Yeah. Và chúng ta thấy cô có gia đình, chúng ta thấy cô và chồng cô cũng như các con đều tin Chúa, cho nên chúng ta cầu nguyện cho cái thế hệ thứ hai, có nghĩa là những người tin Chúa như cô là thế hệ đầu tiên từ những cái gia đình Hồi giáo nhưng mà tin Chúa, cho nên chúng ta cầu nguyện cho họ để cái thế hệ thứ hai là những người cũng tiếp tục yêu mến Chúa giống như cha mẹ của họ. Amen. And I am, so my role on this team is primarily on the music side of things. So when I said yes to going overseas, I said, Lord, I have 2 requirements, that it's an unreached place and that I get to do music somehow. Cho nên cái vai trò của tôi trong cái group này đó là tôi liên quan tới vấn đề âm nhạc, giúp đỡ về vấn đề âm nhạc, dạy nhạc hay là hát này kia. Cho nên khi tôi cầu nguyện với Chúa rằng là Chúa, nếu Chúa muốn con đi truyền giáo thì có 2 việc con muốn được giữ phần. Thứ nhất là đem con đến cái nơi mà phúc âm của Chúa chưa được rao ra, unreached people. Và thứ hai đó là con có thể sử dụng cái khả năng âm nhạc của con ở tại nơi đó. So I get to be part of a songwriting group every Monday night, and this is more of recent thing as of a few months ago, and we alternate between 1 week meeting with locals and the following week meeting with expats. Và đó là cái việc mà tôi làm, cho nên tôi viết bài hát mỗi tuần như vậy, và mỗi thứ hai như vậy đó thì tôi gặp những người bản xứ, có nghĩa người địa phương ở đó, và cái thứ hai tiếp theo đó thì gặp những anh chị em là những người nước ngoài trong cái group của chúng tôi. So the picture on the bottom, after songwriting, this picture is of me and my teammate Claire, and we're meeting with 3 of the guys who go to songwriting. That's Umed, Hushbakt, and Fakhruddin. Yeah. Cho nên mỗi cái hình ở dưới đó là tôi với lại 3 cái người viết nhạc là những người bản xứ, và những anh chị em này cùng với tôi trong cái việc sáng tác bài hát. You are a musician, wonderful. And Christmas last year, my team leader asked me, "Hey Evangeline, have you ever written a Christmas song?" Và Giáng sinh năm ngoái thì trong team của tôi hỏi rằng tôi có từng viết được bài hát Giáng sinh nào chưa? And I said no, I've never done that. So he said, give it a shot, and so I will sing it for you after I'm done sharing. Cho nên năm ngoái thì tôi nói rằng chưa viết bài nhạc Giáng sinh nào, và tôi đã bắt đầu viết một cái bài hát về Giáng sinh, và chút xíu là tôi sẽ tôi chứa bài hát đó với hội thánh. This is the last slide.
And another part of my job is helping run the house of prayer. Và một cái công việc khác của tôi trong công việc Chúa bên đó đó là tôi vận hành cái nhà cầu nguyện, the house of prayer. So we believe prayer is essential and it is the DNA of what we do there. And specifically with the house of prayer, our heart behind it is to come and be filled so that we can go out and do ministry. Và cái mục đích của cái house of prayer đó, cái nhà cầu nguyện đó là chúng tôi đến đó để cùng cầu nguyện với nhau, bởi vì chúng tôi tin rằng cái sự cầu nguyện rất là quan trọng, là cái nền tảng cho việc ra đi, và chúng tôi đến với nhau, cầu nguyện với nhau trước khi đi ra bên ngoài. So we have multiple sets that happen every week, a wide variety. We pray for Afghanistan, we have a set praying for Russia, we have a set praying for church multiplication. I help lead the youth set, so the expat youths in the community, and a lot of other different kinds. Và có nhiều group khác nhau cầu nguyện cho nhiều cái vấn đề khác nhau. Có group cầu nguyện cho Afghanistan, có group cầu nguyện cho công việc Chúa chỗ này chỗ kia. Và với tôi thì tôi lead cái group mà giới trẻ cầu nguyện cho công việc Chúa. And the picture on the right is just, we had a team visit us in October. They're from Pasadena International House of Prayer, and they try to come every year and minister to our community. Và trong cái hình của tôi có cặp vợ chồng, có hai người từ cái nơi gọi là House of Prayer ở Pasadena, nhà cầu nguyện ở Pasadena. Họ đến với chúng tôi và họ kết ước rằng mỗi năm họ sẽ đến để giúp chúng tôi trong cái vấn đề cầu nguyện, và đó là một cái điều rất là tốt. That's the last slide, and just a quick snapshot of my life over there in music ministry and what else my team does in villages. And I just wanted to end with the passage that we read earlier in Romans 10:15. But how then can they call on the one they have not believed in? And how can they believe in the one of whom they have not heard? And how can they hear without someone preaching to them? And how can anyone preach unless they are sent? Và đó là những gì mà tôi muốn chia sẻ ngắn gọn với hội thánh buổi sáng nay về công việc Chúa tôi đang làm bên đó, về vấn đề âm nhạc, về vấn đề ra đi với cộng đồng, về vấn đề cầu nguyện. Và tôi muốn kết thúc với cái câu kinh thánh mà sáng nay chúng ta có đọc ở trong Roma đoạn 10 câu 15. Đó là nếu chẳng ai được sai đi thì làm sao rao giảng, như có lời chép, bàn chân của những người truyền giáo truyền ra tin lành thật xinh đẹp biết bao. Is that the 15? 14. 14 too? Câu 14, nhưng họ chưa tin Ngài thì kêu cầu sao được, chưa nghe nói về Ngài thì làm thế nào mà tin, không có người rao giảng thì nghe cách nào. And I didn't know the trajectory of my life when I was a 12-year-old. Tôi không biết cái hướng hay là cái cuộc đời của tôi nó sẽ đi hướng nào khi tôi 12 tuổi. But reading this verse and learning more about the Great Commission has really changed my life, and it makes me think like, how can I not be doing this? Và khi đọc cái câu kinh thánh này cũng như biết cái đại mệnh lệnh của Chúa và nhìn lại những gì Chúa làm, thì tôi tự hỏi rằng làm sao tôi không dự phần vào ở trong sự kêu gọi của Chúa trong công tác rao truyền phúc âm của Chúa cho người khác được. And just an encouragement for you. Not everyone is able to go in these random parts of the world, but in your own communities, your coworkers, your neighbors, there is always an opportunity to be the light, be the salt, and share Jesus with the people around you. Và cái điều khích lệ tôi muốn gửi lại cho hội thánh đó là không phải tất cả mọi người được kêu gọi để đi làm giáo sĩ, đi đến một cái nơi nào đó, nhưng chúng ta được Chúa gọi để chia sẻ Đấng Christ, nói về Chúa cho cộng đồng của chúng ta, cho nơi sở làm của chúng ta, cho những người xóm giềng của chúng ta, và đó là cách mà Chúa kêu gọi của chúng ta. Amen. And now I would love to share the song with you. Amen. Yeah. Chúng ta nghe bài hát mà cháu sáng tác, xin thánh cùng lắng nghe.